Vì sao máy bay nông nghiệp G300 Pro có thể bay trên đồi dốc tới 85 độ? Máy bay nông nghiệp G300 Pro được trang bị radar cảm biến môi trường 2 mắt. Nhờ đó máy bay dễ dàng phát hiện vật cản phía trước. Khi bay ở địa hình đồi núi, nhờ hệ thống radar cảm biến, máy bay G300 Pro dễ dàng điều chỉnh bay lên cao khi leo dốc và hạ thấp độ cao khi xuống dốc một cách nhẹ nhàng và mượt mà, giúp tăng hiệu suất phun thuốc cho các loại cây trồng thuộc vùng đồi núi.